quay đi con. Thôi đừng khóc chị ơi, trời ơi. Hai móng cái nha. Vô tay xuyên thì phải đẹp chứ. Trời trời, dễ gì. Nếu mà lần kia lại đây xin gắn cái gì, gắn cái bông cái gì đó, ông nội ta gỡ không được, cái lấy kìm tao nại dao tao nại luôn. Nhưng mà cái chỗ này sao tự nhiên nó u lên quá, nó hư á. Cái nó ra nó đổ ngoài đổ trong miếng nó cãi cùng đi. Thấy đơn giản mà không đơn giản chút nào. Này là mình có hổng hay có mang giày gì chặt không, kiểu sao ta, lúc trước nó đâu có đội lên dữ gì đâu. Để cho mẹ làm ăn rồi con ơi. Để cho mẹ làm rồi con ơi. Trời ơi, điện bả không được rồi, nói bả chi tới tối chú con mới về, con đang đi làm nóng mà. Ấy mai đây kia bả gửi chứ lựa gửi 1,5 triệu tiền hỗ chết. Về. Của bác Tư Hoàng để giao hụi cho bả gửi gì? Rồi. Gì con? Để mẹ đang làm mà con, sao mà con mẹ tập trung mà con cứ kêu mẹ hoài. Mẹ đang tập trung con. Nghe nhẹ xíu này quá đau. Xíu cho nó lên cục này chứ. Mày vô chỗ mày lấy cho tao cái quần mà. Cái tả của một người. Cái tả của con bé ơi, lẹ đi, tao đá cái quần nữa nè. Chứ để lâu quá chứ. Xong rồi lấy cái quần của dì Hai luôn. Tao mượn ông Mặn cho đang đi về chứ. Đi ra chỗ khác chỗ mẹ làm. Coi sao nó thấy ghê. Bởi vì công việc của mẹ tập trung mà con. Đúng rồi, người ta đang phẫu thuật mà không có máu sao được. Mẹ mà cắt giờ mổ bụng thôi đó. Mẹ đang phẫu thuật không? Mẹ đang cắt dòm người ta. Phẫu thuật cái móng nè.
Con cứ ở đó la làng hoài. Còn cục bà trà bứ nọn ở đây nè. Lý do lâu quá đó bạn. Cái móng của chế thì nó cứng. Dạ có cục sạc dạ coi móc nhẹ nhẹ xem đau lắm mà xem. Nó đó, tí xíu cái móng nữa. Con nghe nè, mẹ đang đâu rồi? Đều ở bả không ngoại bệnh gì đó, mẹ có đi ngoài không? Ôi trời ơi. Cái nào mẹ đi ra ngoài bệnh viện. Tới tối chút con về kịp cái đi xa mai con về. Rồi để đi. Được, ổn. Vứt cái nào ra máu cái này. Là để nhanh đi, người ta lấy được rồi, không chịu đâu. Nhanh thì lấy không có tiền, lấy hoài. Ý, trời ơi, trời thần linh ơi. Chồng bá gì chị nè cũng kêu bạn cái logo nãy giờ nó văng ở đây. Hồi sơn màu đỏ ớt hay sơn? Dạ. Hai cái mông tay của cái nào nay là máu chưa? Quát sức tưởng tượng. Nhà bên đó nhẹ rồi phải không? Còn thốn không? Còn đau có nhức tầng không? Ổn rồi mà. Cha con về chưa? Hỏi lắp pin chứ gì? Đến về chưa? Nó chạy xe đi đâu ta?
nay giờ món nào cũng lấy mất sức mồ hôi bà chủ. Xúc mồ hôi chán, dán mồ hôi đầu. Cái đẩy đó đi. Hai cái món chân lấy khóe nửa tiếng nó chế. Tôi mệt cái hồi muốn ăn như ăn rẻ đi. Nghe nè. Anh về nhà chưa? Giữ trở thành. Gì rồi. Màu đỏ ớt á. Bà nói chuyện mình nên đá kìa. Coi điện thoại chị. Cắt vô cái phé ra bỏ nó cái tới. Này hả? Ừ. Cô bà tới đâu rồi? Nó đội chỗ này lên rồi nó hư cái nó đội. Ồ. Từ từ vô xe từ từ vô. Nó động á. Gán hết đi rồi trời ơi. Sao vậy ta? Hổm như cái này, cái móng này là cái gì rớt vô hay sao ta? Đá, còn gạch nó nhớ. Cúi luôn hay sao rồi? Không, khúc trong này nó ra êm rồi. Nó tới đây thôi. Tới thì đừng sâu quá. Không, nó vừa tới đây thôi à chị, không sao đâu. Nó vừa tới đây thôi. Cái phần cái móng bị hư á, nó đội lên ha. Cuộc đời tơi tả. Màu đỏ ớt là màu đỏ ớt, màu đỏ ớt em xiên tí nó lựa đi chế em đi dòm vô chứ không có nhớ. Để xiên hồi xiên lấy con. Mấy chai nắp nhọn hả thầy? Mấy chai nắp nhọn phải nắp mới nha, nhọn mà bộ đỏ. Cái nào mới trở lại như xưa trời. Rồi nó còn tùm thụm ở đây nè. Chưa cắt miếng. Quá trời. Buồn thiệt. Không, cái này là nó đẩy ra, đây là nó khỏe à chị ơi, cái móng khỏe mà. Đẩy ra tới cái móng rồi nó. Từ từ nó ra, không sao đâu. Ủa mày chưa đi đẻ nữa hả? Ngừng đi.